Xin chào mọi người, tạm gác lại Gundam. Hôm nay chúng ta sẽ đến một mẫu mà nếu mọi người từng xem Full Metal Panic thì chắc chắn sẽ không xa lạ gì. Đó chính là M9 Genback version 4 Metal Build. Đây cũng là mẫu khá đặc biệt, bởi khác với những con Gundam mình thường review. M9 mang đậm phong cách robot quân sự và đặc biệt là súng nhiều hơn mình tưởng. Vậy M19 này có gì hay, khả năng cơ động ra sao và với mức giá niêm yết là 25.300 yên khi phát hành vào tháng 12 năm 2018, liệu có còn đủ sức hấp dẫn ở thời điểm hiện tại không? Giờ thì mình cùng xem thử nha. Ở mặt sau của hộp thì hình ảnh M9 được thể hiện trong trạng thái kích hoạt hệ thống ECS, tức là khả năng tàng hình đặc trưng của em nó. Bên cạnh là dòng chữ tiếng Nhật, có thể hiểu nôm na là Genback tối thượng, cùng với logo Midfield được làm mẫn phía sau. Phía dưới là hình ảnh M9 đứng cùng nhau, nhìn giống hình một đội hình tác chiến. Nhìn thôi cũng đã thấy nếu mọi người có điều kiện chơi nhiều thì dựng nguyên một đội hình như này chắc chắn rất đa gì và này nọ. Tiếp theo là hình ảnh một cặp M9 và Arbalest được trưng bày theo kiểu công xưởng. Nhìn thoáng qua đã có tới 12 món vũ khí dành riêng cho em này. Phải nói đây là một trong những mẫu Medview hiếm hoi được Bandai ưu ái về khoản trang bị. Bên trong hộp cũng sẽ có một khay mút lớn dùng để đựng M9 cùng một số phụ kiện cần thiết để định hình và dựng lên bộ công xưởng. Tiếp theo là 3 khay nhựa. Những khay này cũng đồng thời là nơi chứa phần lớn phụ kiện đi kèm. Những cái hay ở chỗ khi mình dựng bộ công xưởng lên thì hầu như toàn bộ những phụ kiện này đều được tận dụng và được đưa lên trên đó. Ngay trang đầu của sách hướng dẫn, họ nhìn đống phụ kiện như vậy là mình đã thấy hơi mệt rồi. Đặc biệt với mọi người mua hàng cũ, việc kiểm tra xem còn thiếu món nào hay không chắc cũng khá đau đầu. M9 Genback có màu chủ đạo là xám quân sự, kết hợp với nhiều mảng xám đậm, xám nhạt và một số chi tiết tối màu. Không có những màu nổi bật kiểu Gundam truyền thống như xanh, đỏ. Và mình nghĩ đây chính là điểm làm cho M9 có chất riêng. M9 cũng khá đơn giản, chỉ cần lắp phần khiên vào giáp vai là chúng ta đã có được phiên bản hoàn chỉnh. Khớp giáp vai sử dụng dạng khớp chữ C mà lại bằng nhựa nữa, nên phần này mọi người chú ý khi chơi cũng như tháo lắp. Thay vì gắn khiên trực tiếp vào giáp vai, mình lại chọn tháo phần giáp vai rồi mới gắn khiên vào. Lý do cũng khá đơn giản, mình không thực sự tin tưởng vào cái khớp chữ C. Biên độ phần khiên được thiết kế dạng khớp bi nên người chơi có thể điều chỉnh thoải mái. Kết hợp súng ngắn với bát cái đỡ đi kèm, đây là phần để treo khẩu súng dưới tấm khiên. Ở phần khiên cũng có một vị trí để cất khẩu súng ngắn, mọi người chỉ cần tháo phần bắt nhỏ trên khiên ra, sau đó đặt khẩu súng vào bên trong. Về biên độ cánh tay, có thể đứng ra phía trước vừa đủ để tạo ra các dáng cầm súng bằng hai tay. Cánh tay có thể dang ngang khá tốt, nhờ khớp chữ C ở giáp vai có thể linh hoạt dịch chuyển theo chuyển động của cánh tay. Vùng giáp vai có thể đưa lên khá cao. Cánh tay và phần bắp tay sử dụng khớp xoay nên có thể xoay khá mượt mà, giúp việc điều chỉnh hướng cánh tay khi tạo dáng cũng dễ dàng hơn. Khớp khuỷu tay khi gặp lại không ôm sát vào phần bắp tay. Và phần đầu thì em này đáp ứng rất tốt, từ cúi đầu xuống cho đến ngửa cao lên. Còn đây là hai nhân vật mô phỏng nội thất buồng lái của Mao và Kush. Ở phần đầu M9 có thể mở ra và đây cũng là vị trí để đưa một trong hai tượng mô phỏng buồng lái vào bên trong. Ở phiên bản này, hãng còn cung cấp thêm một phần đầu của M9 để mọi người có thể thay đổi nhân vật. Muốn trở thành chỉ huy Mao hay hóa thân thành trung sĩ Kush thì chỉ cần thay đầu là được. Cá nhân mình thấy phần đầu M9 quay được tất cả lấy cảm hứng từ hình tượng cá nhà táng, còn riêng phiên bản dành cho chỉ huy Mao, phần đầu lại khiến mình liên tưởng khá rõ đến đầu cá mập. Tháo lắp phần đầu cũng tương tự như các mẫu Metal Build khác, thao tác khá đơn giản và dễ dàng. Phần giáp trước bụng có thể dịch chuyển lên xuống. Tới phần eo thì phải nói là biên độ quá tốt, M9 có thể gập người ra phía trước rồi ngửa ra phía sau khá thoải mái. Còn nghiêng người sang hai bên thì vô tư. Ở mặt lưng có thể mở ra để lộ chi tiết bên trong. Phần giáp trước và giáp hông đều được cố định, chỉ có giáp gáy sau có thể mở lên. Nhờ vậy khi tạo dáng chạy, phần chân có thêm không gian chuyển động, nhìn tổng thể sẽ uyển chuyển và tự nhiên hơn. Phần xô hông cũng là nơi để treo dao và kiếm. Ngoài ra mình thử treo luôn cả khẩu súng nòng 57mm thì vẫn được. Nhưng trước hết, cần phải thay sang bát giữ dao mà hãng cung cấp sẵn.
Tới phần biên độ chân thì sạc sang hai bên đủ dùng. Đá chân về phía trước thì biên độ khá kém, nguyên nhân chủ yếu là bị phần giáp váy hông cản lại. Còn đá chân ra phía sau thì biên độ vừa đủ để tạo dáng chạy. Do vướng phần giáp váy trước nên khả năng đơn gối của em này kém. Ở đây mình chỉ thấy gập chân ra phía sau, biên độ nhìn chung ổn. Phần giáp gối phía trước có khớp riêng nên có thể dịch chuyển lên xuống. Phần giáp cổ chân cũng tương tự nhưng biên độ sẽ không nhiều. Phần khớp cổ chân có thể bẻ ra trước và đưa ra sau khá linh hoạt. Ngoài ra, lòng bàn chân còn có một khớp riêng giúp phần mũi chân có thể chết lên phía trước. Giờ mình sẽ chuyển M9 sang chế độ tàng hình. Cái này chỉ có trên phim thôi nha, chứ ngoài đời mà làm được thì chắc mình khỏi gần mới mặc đồ. Đầu tiên là tách phần ghép vai trên. Tiếp đến là phần trước ngực. Xuống phía dưới thì đẩy một bát lên rồi đẩy bát còn lại xuống. Tiếp theo mình đẩy phần bát nằm dưới giáp gối ra. Bước 5 mình sẽ tách phần giáp hông ở hai bên ra. Tiếp theo mình đẩy phần bát ở sau lưng lên cao. Sau đó lật hai bên mép lưng. Gần cuối đưa phần bát ở bắp chân ra ngoài. Và cuối cùng mình chỉnh lại phần giáp cổ chân. Và đây là phiên bản hoàn chỉnh khi ở chế độ ECS, sẽ có 16 vị trí được mở trên toàn bộ cơ thể. Giờ thì mình sẽ nói về hệ thống vũ khí. Đầu tiên là cặp súng bắn dây được trang bị ở hai cánh tay, vừa dùng làm vũ khí, vừa giúp M9 đu bám và vượt qua các địa hình trong chiến đấu. Tiếp theo là dàn súng được trang bị cho em nó. Phải nói, đây chính là thứ tạo nên chất riêng của M9. Đầu tiên là khẩu súng cầm tay mini. Trên thân súng có một khớp gập cho phép mở phần bá tay cầm ra khi sử dụng. Tiếp đến, súng trường nòng 40mm, vũ khí chiến đấu tiêu chuẩn đa dụng ở tầm trung, có tốc độ bắn linh hoạt, bắn từng viên hoặc liên thanh, yểm trợ hỏa lực cho đồng đội và tiêu diệt các phương tiện cơ giới nhẹ hoặc bộ binh đối phương. Đi kèm với đó là hai băng đạn. Mỗi băng đạn cũng được làm hãng khá chi tiết, thậm chí còn mô phỏng từng viên đạn trên băng. Tiếp đến là súng cỡ nòng 57mm, được sử dụng để tác chiến từ tầm trung đến cận trung với hỏa lực áp chế khá mạnh. Khẩu này sử dụng nòng trơn, cho phép sử dụng nhiều loại đạn khác nhau, trong đó có đạn nổ lõm và đạn xuyên giáp. Cũng giống như súng trường, khẩu nòng 57mm cũng được trang bị hai băng đạn. Cách sử dụng thì khẩu súng này là phải kết hợp với cáp dẫn, đồng thời nối cáp vào phần chốt ẩn trên súng. Cá nhân mình thấy thì khá bất tiện, vì trước giờ mình cũng không có thói quen dùng cáp khi trưng bày. Hơn nữa, theo khuyến cáo của hãng, khi lắp cáp vào phần chốt này, mọi người cũng phải thật chú ý và thao tác nhẹ tay, vì nếu dùng lực quá mạnh có thể làm gãy chốt ẩn. Cuối cùng là súng nhắm, cũng là vũ khí sở trường của KUS. Khẩu này được thiết kế để tác chiến ở tầm cực xa với nòng dài và sử dụng đạn động năng cỡ lớn, tập trung vào độ chính xác và khả năng xuyên phá. Mục tiêu của nó thường là những mục tiêu có giao diện cao, vị trí chỉ huy hoặc vô hiệu hóa các cỗ máy AS đối phương từ khoảng cách rất xa. Nói đơn giản, đây là khẩu súng dành cho những lúc KUS muốn nói, không cần lại gần, đứng đây, tôi xử lý. Ở khẩu này, phần súng có thể gập gọn lại khi không sử dụng, giúp việc cất giữ hoặc mang theo M9 trở nên gọn gàng hơn. Đi kèm với đó, hãng cũng cung cấp hai băng đạn dành riêng cho khẩu súng nhắm. Súng nhắm có cơ chế chốt ẩn, tuy nhiên phần này mình không đánh giá cao lắm vì mình đã thử che khẩu súng lên M9 nhưng lại không thực hiện được. Chưa hết đâu nha, M9 còn trang bị thêm hai khẩu tên lửa bát bay nữa. Khẩu đầu tiên, Versatile 2, được trang bị các cụm cảm biến dẫn đường và oanh tạc các mục tiêu cơ giới hoặc công sự. Phần bán tay cầm có thể mở ra khi sử dụng. Trong sách hướng dẫn thì hãng không đề cập đến phần đế dựng súng, nhưng thực tế phần này vẫn có thể mở ra để giúp khẩu súng tên lửa đứng trên mặt phẳng. Tiếp đến là khẩu tên lửa siêu tốc Javelin. Đây là loại vũ khí động năng chuyên dùng để xuyên phá giáp xe tăng cũng như các cỗ máy Armslever đối phương. Phần bán tay cầm có thể gập mở và đặc biệt đầu đạn có thể lấy ra rồi lắp vào bên trong ống phóng. Khác với những khẩu súng khác thường chỉ cần dùng các chốt gắn có sẵn trên M9 để treo vũ khí, thì với khẩu tên lửa này mọi người phải sử dụng thêm một mối nối riêng được hãng cung cấp sẵn. Hãng cũng cung cấp sẵn hai là giá đỡ vũ khí phía sau lưng, khác biệt duy nhất là một thanh ngắn và một thanh dài. Các giá đỡ vũ khí đều có thể bung mở và người chơi có thể thay đổi giữa cặp giá đỡ ngắn hoặc dài tùy theo nhu cầu. Với cặp giá đỡ dài, mình có thể dùng để treo thêm vũ khí. Nhờ vậy mà M9 có thể mang theo khá nhiều đồ mà vẫn giữ được tổng thể tương đối gọn gàng.
Tính ra M9 Game Pack có thể treo và mang theo khoảng 6 món vũ khí trên người, nếu tính luôn cả khẩu súng mini được cất bên trong khiên. Chút lưu ý nhỏ, các chốt cắm đều bằng nhựa nên mọi người không nhất thiết phải ấn quá sâu. Giờ nói đến vũ khí cận chiến, M9 được trang bị cặp dao phân tử dài và ngắn, cùng với đó là một cặp dao găm. Dao phân tử sử dụng công nghệ dao động tần số siêu cao kết hợp với lửa cắt mỏng ở cấp độ phân tử, cho phép nó cắt qua những lớp giáp hợp kim và composite của các arm sliver đối phương. Mỗi thanh dao phân tử đều có bao kiếm riêng nên khi không sử dụng có thể cất gọn vào bao. Và cặp vũ khí cuối cùng là dao găm. Tuy nhiên khi gắn lên M9, hãng không dùng nguyên con dao mà cho sẵn phần chui dao mô phỏng được gắn trực tiếp ở phía trước ngực. Không thể không nhắc đến cặp lựu đạn, có thể dùng để phá hủy công sự, tạo màn khói hoặc quét bộ binh đối phương. Cũng giống như dao găm, lựu đạn mô phỏng được gắn ở phía ngực còn lại. Giờ mình sẽ nói sơ qua về phần trụ trưng bày. Phần trụ này có hai cách lắp. Cách một là kết hợp khớp trụ với mối nối trưng bày A. Cách 2 thì tháo bỏ phần khớp trụ và thay bằng mối nối B. Giờ mình sẽ hoàn thiện bộ phân xưởng, nhưng phần này mình sẽ đi nhanh. Vậy là mình đã hoàn thiện xong bộ công xưởng. Các giá chai vũ khí, mọi người có thể tùy ý gắn ở bất kỳ vị trí nào trên bộ công xưởng. Muốn sắp xếp thế nào thì cứ thoải mái. Sẽ thật thiếu sót nếu không nhắc tới các mô hình như bậc tỉnh, đặc biệt trong dòng Metal Build series Full Metal Panic. Đây là một điểm khá đặc biệt khi hãng còn đưa các nhân vật vào bộ sản phẩm. Từ phải qua trái, cô thư ký nhỏ nhắn, đảm đang. Chỉ có lãnh đạo mới dáng đứng chắp tay phía sau, tiếp đến là Kush và cuối cùng là nữ chỉ huy Mao. Kết lại, mình xin chia sẻ như sau. Đầu tiên là thiết kế 2 trong 1 khá linh hoạt. Chỉ cần thay phần đầu là người chơi có thể tùy biến M9 thành chỉ huy Mao hoặc trung sĩ Kush. Về phần khớp, theo cảm nhận của mình thì không đến nổi tệ. Bằng chứng là khả năng tạo dáng với vũ khí rất ổn, từ đứng, chạy cho đến các tư thế tác chiến. M9 đúng kiểu được sinh ra để quỳ, nằm, ngắm bắn rồi chạy. Riêng tư thế quỳ thì mình thấy chưa thực sự xuất sắc. Về lớp sơn, cảm quan cá nhân mình là sơn khá đẹp, bề mặt nhìn sạch, không bị lem nhem hay sần sùi. Gimmick đặc trưng của M9 cũng rất đáng nói, với 16 vị trí cảm biến có thể triển khai để tái hiện trạng thái ECS. Và cuối cùng, phải khen đây là một trong những mẫu Metal hiếm hoi, có cả bộ công xưởng đi kèm với mini figure nhân vật. Tuy nhiên, có một điểm hơi tiếc là các nhân vật được làm khá tối màu. Nếu như hãng thêm một chút chi tiết sơn hoặc điểm nhấn thì mình nghĩ sẽ là nổi bật hơn. À, còn một điểm nữa,
M9 có thể cộng tới 6 món vũ khí trên người, nên về khoản đa dụng thì em này đúng kiểu đi làm nhiệm vụ, nhưng tiền thể mang luôn cả kho vũ khí bên người. Về giá, mặc dù đã ra mắt khá lâu, nhưng theo những gì mình theo dõi, giá em này lúc lên lúc xuống so với mức pre-order ban đầu. Điều đó cũng phần nào cho thấy M9 Gamepad vẫn nhận được sự quan tâm khá tốt từ cộng đồng sưu tầm. Điểm mình chơi duy nhất ở mẫu này là khả năng trưng bày. Tông màu của M9 khá tối, nên khi đặt chung trong tủ với những mẫu Gundam có màu sắc nổi bật, đặc biệt là các mẫu có cánh, thì em nó gần như bị chìm hẳn. Bài review mình đến đây là kết thúc. Cảm ơn mọi người đã xem tới đây. Bye bye, chào mọi người.